gái chưa kịp kinh ngạc đã thấy thái tử Giang ngã xuống vách núi và mất trí nhớ. Người đàn ông vì báo ơn nên đã cưới cô gái, nhưng sau khi kết hôn, trong lòng anh vẫn luôn nhớ đến bóng hình Bạch Người Quang đã mất tích từ lâu. Giờ đây có tin tức về Bạch Người Quang. Anh ta nôn nóng ném cho cô gái 30 triệu. Chúng ta chia tay đi, tôi đã tìm thấy A Thất rồi. Cô gái quỳ xuống cầu xin níu giữ, nhưng bị anh ta ác ý đẩy ra, đập tràn xuống đất. Cũng nhờ vậy mà khôi phục ký ức. Khôi phục ký ức, Tô Vương quả quyết cầm bút lên, ký vào thỏa thuận ly hôn. Ngay sau đó cầm điện thoại gọi đi. Biết tôi là ai không? Người đàn ông đầu dây bên kia ngẩn ra 2 giây, bỗng nhiên hét lớn, cô vẫn còn sống sao? Giọng người đàn ông trở nên ghen tuông. 2 năm nay cô mất tích, không có tin tức, tôi còn tưởng cô đã bỏ trốn rồi. Người phụ nữ không trả lời câu hỏi của anh ta, đã gửi định vị cho anh rồi, lập tức đến đón tôi. Sáng sớm hôm sau, Tô Uyển vừa bước ra khỏi biệt thự, một chiếc Ferrari đã đỗ ngay trước cửa. Một người đàn ông tóc vàng đẹp trai bước xuống xe, giang tay định ôm lấy Tô Uyển, nhưng người phụ nữ lạnh lùng đẩy anh ta ra, trực tiếp mở cửa xe ngồi vào trong. Ram Anh ấm ức dậm chân, đồ phụ nữ vô lương tâm. Tôi đã thức đêm từ nước ngoài bay về đây, cô lại đối xử với tôi như vậy. Tô Uyển không để ý tới anh, chỉ thản nhiên nói, đi thôi. Cô liếc nhìn căn biệt thự đã sống 2 năm. 2 năm làm bao các triệu đòn. Giờ đây đã khôi phục ký ức, cũng đến lúc phải điều tra rõ kẻ đã hại tôi và Lạc Dương năm đó. 2 ngày sau, Hạ Vân Tiêu trở về biệt thự, lên lầu rồi tự nhốt mình trong phòng ngủ. Tin tức xác định người phụ nữ đó không phải là A Thất. Nỗi thất vọng lớn lao của A Kỳ gần như nhấn chìm anh. Người giúp việc bước vào, đưa đơn ly hôn cho anh. Phu nhân đã ký tên và rời đi. Tuy nhiên, khi đi, cô không mang theo người phụ nữ này chẳng biết làm gì. Người không có tiền, chắc chắn là giả vờ đáng nghĩ như vậy. Anh ta quyết định nhanh chóng dài lắm mộng. Người giúp việc vừa rời khỏi, trợ lý Triệu Húc đã bước vào. Thiếu gia, có truyền thông chụp được hình ảnh phu nhân và Ram Anh của gia tộc Emin ra vào khách sạn. Suốt đêm không ra ngoài. Hạ Vân Tiêu nghe vậy, sắc mặt khó coi đến cực điểm. Tô Uyển lại quen biết với Ram Anh, thảo nào không cần số tiền anh ta đưa, hóa ra sớm đã tìm được đường lui. Hạ Vân Tiêu vốn tâm trạng không tốt, giờ lại càng bực bội. Anh ta hẹn anh em kéo Tống Thư Dương uống rượu. Kinh đô Bất Dạ Thành. Tô Uyển hài lòng nhìn dãy trai đẹp trước mặt. Ram Anh đang bàn chuyện trên lầu, sợ cô buồn chán đợi lâu nên đã mời vài người bạn đẹp trai đến đây chơi cùng cô. Tô Uyển nhìn anh chàng đẹp trai bên cạnh, cùng chị uống một ly nhé, vui không? Chị sẽ tặng em một chiếc siêu xe. Thấy Tô Uyển hào phóng như vậy, các chàng trai lập tức nhiệt tình nâng ly chúc rượu. Cùng lúc đó, trong phòng bao, Hạ Vân Tiêu đang uống rượu với Tống Thư Dương. Uống đến vòng 3, Tống Thư Dương đột nhiên mở lời, tìm nhiều năm như vậy, cũng nên buông bỏ rồi. Hạ Vân Tiêu trên trang mạng trao giải thưởng 3 tỷ đô la Mỹ, chỉ để tìm người phụ nữ tên là A Thất, nhưng đến nay vẫn bật vô âm tín. Mọi người đoán rằng A Thất có lẽ đã không còn trên đời. Hạ Vân Tiêu không nói gì, chỉ nâng ly rượu uống cạn một hơi. Đúng lúc này, Tống Thư Dương đột nhiên kỳ lạ chỉ xuống sảnh tầng dưới. Người phụ nữ mặc váy đỏ kia, sao lại giống Tô Uyển thế? Hạ Vân Tiêu nheo mắt lại, theo hướng chỉ tay của anh ta nhìn xuống, trong khu vực ghế VIP, hơn 10 người đàn ông trẻ trung điển trai đang vây quanh một mỹ nhân váy đỏ. Người phụ nữ ngồi trên ghế sofa, đôi chân dài tùy ý đặt lên mép bàn trà, thỉnh thoảng lắc nhẹ ly rượu vang trên tay. Một người đàn ông rót đầy ly rượu cho cô hơi ngẩng cằm lên, mỉm cười quyến rũ với anh ta. Tống Thư Dương xác nhận mình không nhìn lầm, hai mắt như muốn rơi ra khỏi tròng. Trời ạ, thật sự là Tô Uyển, cô ấy lại còn được vây quanh bởi đám trai đẹp thế này, quyến rũ vô đối luôn. Trong khi đó, ánh mắt của Hạ Vân Tiêu lạnh băng, bị bắt gặp cùng Ram Anh ra vào khách sạn, giờ lại còn công khai ăn chơi chắc tán. Tô Uyển quay đầu lại, liền thấy bóng dáng quen thuộc. Hạ Vân Tiêu xuyên qua đám đông, đứng trước mặt cô, ký đơn ly hôn xong là chạy ra ngoài chơi bời. Tô Uyển, cô thiếu đàn ông đến vậy sao? Cô gái dựa vào ghế sofa, khẽ mỉm cười nhẹ nhàng. Đời người ngắn ngủi, tất nhiên phải hưởng thụ kịp thời. Sắc mặt Hạ Vân Tiêu càng thêm u ám. Phía sau anh, Tống Thư Dương thì thào, không phải Tô Uyển bị anh bỏ rơi sao? Bị kích thích quá nên hóa điên rồi hả? Sao lại đùa vậy, Tống thiếu? Tô Uyển giang hai tay, ôm vai hai chàng trai trẻ đẹp ở hai bên. Đời trai đẹp thế này, chẳng lẽ không thích? Tại sao tôi phải từ bỏ cả khu rừng vì một con chó đực? Tống Thư Dương suýt nữa thì ngã ngửa. Cô ấy lại gọi Hạ gia là chó đực sao? Đây vẫn là Tô Uyển mà anh biết sao? Trong khi đó, Hạ Vân Tiêu nhìn Tô Uyển đang ôm trai đẹp hai bên, sắc mặt u ám đến cực điểm. Giờ đây, cô khác hoàn toàn với cô gái mích ướt hay khóc. So với cô gái mích ướt chỉ biết khóc ngày xưa, giờ đây cô hoàn toàn khác. Tô Uyển nhìn thẳng vào ánh mắt anh, trong mắt hiện lên tia thách thức. Đúng lúc này, một gã béo phì nồng nặc mùi rượu bước tới chỗ Tô Uyển. Em gái, loại đàn ông này có gì hay ho? Lại đây với anh nào, anh sẽ yêu chiều em. Gã đàn ông vung tay to bé của mình, trực tiếp đẩy những chàng trai trẻ bên cạnh Tô Uyển sang một bên. Một cánh tay béo phì đầy mỡ đặt lên vai cô. Hạ Vân Tiêu nhìn cảnh tượng này,
Sắc mặt vốn đã khó coi giờ càng thêm u ám, trong mắt Tô Uyển cũng lóe lên tia sát khí. Nhìn thấy gã đàn ông lè nhè muốn áp sát mặt mình, ngay khoảnh khắc đó, một cái tát vang dội đập thẳng vào mặt gã đàn ông thô tục, gã hét lên thảm thiết, bị đánh ngã sõng xoài xuống sàn. Tô Uyển đá mạnh vào bụng hắn, đá bay gã đập vào tường, không thể nhấc người lên nổi. Thấy vậy, đám vệ sĩ của gã đàn lao về phía Tô Uyển như ong vỡ tổ. Tô Uyển mỉm cười, xông lên, bước cú đấm là một mình. Chỉ vài giây, tất cả vệ sĩ đều nằm dài dưới sàn. Tô Uyển đứng trên cao, nhìn xuống đám đàn ông đang quằn quại dưới chân. Trên gương mặt hiện lên nụ cười ngạo nghễ. Tống Thư Dương chỉ tay vào Tô Uyển, mắt như muốn lòi ra ngoài. Tô Uyển, cô giỏi đánh nhau vậy sao? Trong khi đó, Hạ Vân Tiêu nhìn cô, vẻ u ám trong mắt dần tan biến, khóe môi cong lên thành nụ cười đầy thú vị. Người vợ cũ này dường như thú vị hơn anh tưởng rất nhiều. Suốt 2 năm kết hôn, cô ngoan ngoãn như một chú thỏ, vậy mà vừa ly hôn, tính cách đã hoàn toàn thay đổi. Hơn nữa, đòn đánh vừa rồi trông rất quen thuộc. Tô Uyển, cô thản nhiên ngồi xuống ghế sofa, vẫy tay gọi những chàng trai trẻ đang co rúm một góc. Sao lại đứng xa thế? Lại đây rót cho chị ly rượu. Đám trai đẹp định tiến tới, thì ánh mắt sắc bén như lưỡi dao của Hạ Vân Tiêu quét tới, cả đám sợ đến run chân, lập tức bỏ chạy không ngoảnh lại. Tô Uyển bực tức nhìn Hạ Vân Tiêu, phá đám người ta, trời đánh anh đi. Hạ Vân Tiêu siết chặt nắm đấm. Chúng ta còn chưa chính thức ly hôn, hiện tại ly hôn một tháng thời gian hòa giải bắt buộc, nghĩa là sau 1 tháng nữa mới có thể hoàn tất thủ tục ly hôn. Tô Uyển lạnh lùng cười khinh bỉ nhìn anh. Đừng nói với tôi là anh muốn quay lại nhé. Hạ Vân Tiêu hừ lạnh, cô nghĩ nhiều rồi. Tô Uyển tự rót cho mình một ly rượu. Vậy thì tốt. Hạ Vân Tiêu chăm chú nhìn người phụ nữ kiêu ngạo đầy khí thế trước mặt, không hiểu rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Vài ngày trước, cô còn ôm lấy anh khóc lóc, nói không muốn ly hôn, vậy mà giờ lại hoàn toàn như biến thành người khác. Cô và Ram Anh có quan hệ gì? Hạ Vân Tiêu đột ngột chất vấn. Chuyện của tôi không cần giải thích với anh. Người chồng cũ. Đột nhiên giọng nói kinh ngạc đầy ấm ức của Ram Anh vang lên. Cô dám lén lút kết hôn với gã đàn ông khác sao? Sắc mặt Hạ Vân Tiêu lập tức tối sầm lại. Bầu không khí xung quanh cũng trở nên ngột ngạt. Hắn là gã đàn ông khác. Ánh mắt sắc bén của Tô Uyển lia về phía Ram Anh. Ram Anh lập tức co rúm lại, giơ tay làm động tác bịt miệng. Một người chồng cũ đủ tư cách nên giống như đã chết rồi. Hiểu chưa? Nói xong, cô cầm túi xách gọi Ram Anh, đi thôi, đổi nơi khác tiếp tục. Hạ Vân Tiêu nhìn theo bóng lưng rời đi của Tô Uyển, đôi mắt ngập tràn cơn giận dữ. Tống Thư Dương, điều tra cho tôi về Ram Anh, tôi muốn biết tất cả mọi thứ về hắn và Tô Uyển. Anh ngừng lại giây lát rồi bổ sung thêm cả lý lịch của Tô Uyển nữa. Tô Uyển rời khỏi Bất Dạ Thành, trở về khách sạn. Trên đường, Ram Anh liên tục chất vấn về mối quan hệ giữa cô và Hạ Vân Tiêu. Tô Uyển không chịu nổi, đành phải giải thích. 2 năm trước, anh ấy cứu mạng tôi lấy thân báo đáp ân tình. Bây giờ anh ấy tìm thấy Bạch Nguyệt Quang của nên chúng tôi ly hôn. Ram Anh không thể tin nổi, hét lên, hắn đã cứu cô sao? Còn có người có thể làm cô bị thương? Tô Uyển gật đầu, vẻ mặt nghiêm túc. Có người thuê sát thủ của Giao Sát truy sát tôi. Sắc mặt Ram Anh lập tức thay đổi. Giao Sát là tổ chức sát thủ khét tiếng Đông Á, toàn là những kẻ máu lạnh, liều mạng vì tiền. Đã điều tra ra kẻ đứng sau chưa? Tô Uyển lắc đầu, anh ấy mới khôi phục trí nhớ cách đây vài ngày, còn chưa kịp bắt đầu điều tra. Giọng điệu của Ram Anh cũng trở nên nghiêm túc. Cho tôi 2 ngày, tôi sẽ đi điều tra. Hắn như nhớ ra điều gì. Đúng rồi, trên trang mạng trao thưởng, tiền thưởng bắt sống cô đã tăng lên, hiện tại đã lên tới 31 triệu đô la rồi. Tô Uyển nhớ mày, ai mà hào phóng muốn lấy mạng tôi thế này, chắc là muốn bắt sống. Trả giá cao như vậy để tìm cô, đa phần là muốn cô cứu mạng họ. Tô Uyển nghe vậy cũng không để tâm, trên mạng có đầy bài đăng liên quan đến tôi, nhưng hầu như chẳng ai dám nhận. Về đến khách sạn, Tô Uyển rửa mặt xong, bỗng nhớ ra mặt dây chuyền ngọc của mình đã để quên ở chỗ Hạ Vân Tiêu. 2 năm trước, khi kết hôn với Hạ Vân Tiêu, cô đã tặng anh mặt dây chuyền ngọc đó làm quà cưới. Giờ khôi phục trí nhớ rồi, Tô Uyển hối hận đến ruột gan thắt lại. Một vật quan trọng như vậy sao lại tùy tiện tặng người? Không có nó, sau này làm việc sẽ rất bất tiện. Vì vậy, cô nhất định phải lấy lại mặt dây chuyền. Sáng sớm hôm sau, Tống Thư Dương mang đến cho Hạ Vân Tiêu, tất cả thông tin đều bị mã hóa. Ngoài những thông tin cơ bản, những thông tin khác hoàn toàn không tra ra được. Hạ Vân Tiêu nhíu mày, anh không ngờ thông tin của cô lại bị người bình thường không thể đạt tới mức này. Đúng lúc đó, Triệu Húc có cửa bước vào, cô Tô đến. Chưa kịp nói hết câu, đã bị ai đó kéo ra sau, kéo cửa ra. Ngay sau đó, Tô Uyển giày cao gót dậm mạnh xuống sàn, khi thế áp đảo bước vào. Hạ Vân Tiêu nhìn Tô Uyển, trong mắt thoáng hiện lên chút kinh ngạc không dễ nhận ra. Còn Tống Thư Dương nhớ lại cảnh tượng hôm trước, vô thức lùi lại vài bước. Tô Uyển không bận tâm đến ai, tiến thẳng đến trước mặt Hạ Vân Tiêu. Trả mặt dây chuyền ngọc của tôi. Hạ Vân Tiêu nghe vậy, ngạc nhiên hỏi, mặt dây chuyền ngọc nào? Tô Uyển cười lạnh, cô biết ngay Hạ Vân Tiêu chắc chắn đã quên. Lúc đó khi tặng mặt dây chuyền ngọc cho anh thậm chí còn không thèm liếc nhìn, tiện tay ném lên bàn.
Tô Uyển lạnh lùng mở miệng lại lần nữa. Khi chúng ta kết hôn, tôi đã tặng cho anh một mặt dây chuyền ngọc. Hạ Vân Tiêu cố gắng nhớ lại. Hình như đúng là có chuyện đó. Anh ta nhìn cô bằng ánh mắt thờ ơ. Anh đã ném đi rồi. Sắc mặt Tô Uyển lập tức tối sầm lại. Cô đập mạnh tay xuống bàn. Ném đi đâu rồi? Hạ Vân Tiêu vẫn giữ khuôn mặt vô cảm. Quên rồi. Tô Uyển siết chặt nắm đấm. Đôi mắt căng thẳng nhìn chằm chằm Hạ Vân Tiêu. Hạ Vân Tiêu nhận ra sát ý trong mắt cô. Càng thấy thú vị hơn, suốt 2 năm kết hôn, đây là lần đầu tiên cô tức giận đến vậy. Sau một lúc im lặng căng thẳng, Tô Uyển bỗng nở nụ cười. Tôi cho anh 10 ngày. Nếu không tìm lại được mặt dây chuyền của tôi sẽ đến tòa án rút lại đơn ly hôn. Sắc mặt Hạ Vân Tiêu lập tức tối lại. Anh biết ngay, người phụ nữ này sẽ không dễ dàng đồng ý ly hôn. Mặt dây chuyền ngọc gì chắc chắn chỉ là cái cớ cô ta nghĩ ra từ trước. Hạ Vân Tiêu bước tới gần, nhìn thẳng vào mắt cô. Nghe cho rõ đây, cuộc hôn nhân này tôi nhất định cũng không chịu thua. Ánh mắt sắc bén nhìn thẳng vào người đàn ông trước mặt. Vậy thì tìm lại mặt dây chuyền ngọc của tôi. Đây là cơ hội duy nhất tôi dành cho anh. Nói xong, Tô Uyển quay người bước đi ra khỏi văn phòng. Một người phụ nữ ăn mặc rời rạc đang đi về phía cô. Hạ Băng Thanh nhìn thấy Tô Uyển, sững người, rồi lập tức chỉ tay tức giận hét lên. Cô đến đây làm gì? Hạ Băng Thanh là tiểu thư nhà họ Hạ, cũng là một trong những người ngưỡng mộ Hạ Vân Tiêu. Từ khi Tô Uyển kết hôn với Hạ Vân Tiêu, cô ta không ít lần đến gây rắc rối cho cô. Trước đây, vì Hạ Vân Tiêu, Tô Uyển nhịn nhục cố gắng làm một người vợ ngoan ngoãn nghe lời. Mỗi lần Hạ Băng Thanh gây sự, cô đều âm thầm chịu đựng. Nhưng bây giờ, Tô Uyển không. Hạ Băng Thanh không ngờ Tô Uyển lại dám nói như vậy. Sắc mặt cô ta lập tức tối sầm lại. Anh Vân Tiêu đã ly hôn với cô rồi, cô còn bám giết lấy anh ấy làm gì? Trang điểm xinh đẹp thế này, chắc chắn là muốn quyến rũ anh Vân Tiêu. Tô Uyển nhếch môi cười mỉa mai. Tôi và Hạ Vân Tiêu còn chưa nhận giấy ly hôn, nên hiện tại chúng tôi vẫn là vợ chồng hợp pháp. Hạ Băng Thanh xông tới trước mặt Tô Uyển, vẻ mặt kiêu ngạo. Vợ chồng hợp pháp thì sao chứ? Người anh Vân Tiêu thích đâu phải là cô. Anh ấy thích ai không quan trọng là chỉ cần tôi chưa ly hôn, tôi chính là phu nhân Hạ gia chính danh. Cô kiểu phụ nữ này tôi thấy nhiều rồi, không chịu ly hôn chỉ vì muốn tiền chứ gì. Vừa nói, Hạ Băng Thanh rút ra một tấm séc ném thẳng vào mặt Tô Uyển. Đây là 1 triệu. Cầm tiền và cút đi càng xa càng tốt. Tô Uyển lười biếng nhặt tấm séc lên. Chỉ 1 triệu thôi mà cô cũng dám đưa ra sao? Cổ tay khẽ động, bằng một cú vung mạnh, tấm séc bay ra như lưỡi dao sắc bén, cạnh giấy sắc như dao cắt ngang mặt Hạ Băng Thanh, để lại một vết máu dài. Hạ Băng Thanh ôm lấy gương mặt nhói đau. Tô Uyển, cô dám cào rách mặt tôi sẽ giết cô. Nhưng tay cô ta còn chưa chạm tới Tô Uyển, đã bị nắm chặt lại. Tiếp theo là một tiếng rắc vang lên. Hạ Băng Thanh hét lên thảm thiết, đau quá. Tay của tôi. Tô Uyển nhìn xuống Hạ Băng Thanh đang quằn quại dưới đất. Được giáo huấn như vậy rồi, mới chỉ là một bàn tay còn là nhẹ đấy. Đột nhiên, giọng nói của Hạ Vân Tiêu vang lên từ phía sau. Tô Uyển, cô đang làm gì? Tô Uyển nhún vai thản nhiên, không thấy sao? Tôi đang xử lý xác rồi. Hạ Vân Tiêu không muốn đôi co với cô, lập tức ra lệnh đưa Hạ Băng Thanh đến bệnh viện. Sau đó ra lệnh cho Tô Uyển đến bệnh viện xin lỗi. Nhà họ Hạ và nhà họ Hạ Băng Thanh có quan hệ hợp tác trên thương trường. Nếu Tô Uyển làm Hạ Băng Thanh bị thương, họ sẽ không bỏ qua. Tô Uyển nhìn anh bằng ánh mắt như nhìn kẻ ngốc. Tô Uyển nhìn chằm chằm vào Hạ Vân Tiêu, không nói gì mà quay người định rời đi. Nhưng Hạ Vân Tiêu đột ngột nắm lấy cánh tay cô, đứng lại. Trong mắt Tô Uyển lóe lên vẻ chán ghét. Cô cầm ly cà phê trên bàn, hất thẳng vào mặt Hạ Vân Tiêu. Đừng có động tay động chân, anh nghĩ mình là ai của tôi? Hạ Vân Tiêu lau vết cà phê trên mặt, cả người tỏa ra khí lạnh băng giá. Tô Uyển, cô muốn đối đầu với tôi, phải? Tô Uyển cười khẩy. Anh cứ thử xem. Gương mặt Hạ Vân Tiêu hiện lên sự nguy hiểm khó đoán. Đừng tưởng rằng có Ram Anh chống lưng, tôi không dám động vào cô. Tô Uyển nhướng mày. Sao có người chống lưng cho tôi? Anh ghen à? Hạ Vân Tiêu khinh thường. Nếu cô định chơi trò vờn bắt trước mặt tôi, tốt nhất là bỏ ngay cái ý định đó đi. Tô Uyển lườm anh một cái đầy khinh bỉ. Chơi trò vờn bắt cái đầu anh? Nói xong, cô xoay người rời đi một cách dứt khoát. Hạ Vân Tiêu đứng đó, sắc mặt tối sầm nhìn bóng lưng Tô Uyển. Lúc này, Tống Thư Dương mới dám bước tới bên cạnh anh. Đây vẫn là Tô Uyển yêu anh đến chết đi sống lại trước đây sao? Không phải bị ai đó nhập vào rồi chứ? Hạ Vân Tiêu cũng không hiểu nổi. Chỉ trong vài ngày ngắn, người phụ nữ này đã thay đổi hoàn toàn. Rời khỏi văn phòng, Tô Uyển trở về khách sạn. Không lâu sau, cô nhận được cuộc gọi từ Hạ Tư. Hạ Tư là em gái của Hạ Vân Tiêu. Tính cách hoạt bát, đáng yêu. Trong gia đình Hạ, cô là người duy nhất tốt với Tô Uyển, cũng là người bạn duy nhất của cô ở Hoa Quốc sau khi mất trí nhớ. Vừa biết tin Tô Uyển và anh trai mình ly hôn, sợ cô nghĩ quẩn nên dụ cô ra ngoài đi dạo giải khuây. Tô Uyển sắp rời khỏi kinh đô, muốn cảm ơn Hạ Tư một cách đàng hoàng trước khi đi, nên đã đồng ý đến trung tâm thương mại. Tô Uyển dẫn Hạ Tư đến thẳng cửa hàng Hermes yêu thích của cô. Nửa giờ sau,
Hạ Tư choáng váng ôm chiếc túi trị giá 4 triệu. Uyển Uyển, cái túi này cô thật sự tặng tôi sao? Sau là sinh nhật em, tôi coi như đây là quà sinh nhật tặng em trước. Hạ Tư xúc động đến mức mắt rưng rưng. Uyển Uyển, chị thật tốt, nhưng chị lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Không phải chị và anh trai em ly hôn mà không lấy một xu sao? Tô Uyển nhẹ nhàng đáp, là tiền tiết kiệm trước đây. Hạ Tư ồ một tiếng, rồi đột ngột nhận ra, chờ đã, chị khôi phục trí nhớ rồi à? Thấy Tô Uyển gật đầu, cô cuối cùng cũng hiểu ra. Thảo nào mấy hôm nay chị lại thay đổi như vậy, hóa ra là đã nhớ lại mọi thứ. Uyển Uyển, chị giàu như vậy, không lẽ là đại tiểu thư nhà giàu sao? Tô Uyển lắc đầu phủ nhận. Trong lòng nghĩ, đại tiểu thư cái gì, chẳng qua là bà chủ thôi. Hạ Tư cười ôm lấy cánh tay cô, không phải đại tiểu thư, vậy chắc chắn cũng là phú bà rồi. Uyển Uyển phú bà, chúng ta làm bạn cả đời nhé. Sau khi ăn tối xong, Hạ Tư vui vẻ mang theo đầy túi đồ trở về nhà. Còn Tô Uyển thì quay về khách sạn, nhưng chưa đầy bao lâu sau khi trở về, Tô Uyển đã nhận được cuộc gọi từ số của Hạ Tư. Bên trong vang lên một giọng nam lạ, Tô Uyển phải không? Cho cô nửa tiếng để tới biệt thự Vân Cảnh. Nếu không thì chuẩn bị mà nhặt xác Hạ Tư đi. Lúc này trong biệt thự Vân Cảnh, Hạ Tư bị trói trên ghế sofa, không thể nhúc nhích. Hai vệ sĩ đứng bên cạnh canh chừng xung quanh. Người đàn ông bên cạnh vừa gác máy, lên cười nhìn về phía hai vệ sĩ, còn không mau thả Hạ Tư ra. Vừa được thả ra, Hạ Tư lập tức xé băng dính trên miệng, bật dậy. Vương Hàn Dịch, anh bị điên à? Thậm chí dám bắt cóc cả tôi. Người đàn ông cười xua tay, yên tâm, tôi sẽ không làm hại em. Mục tiêu của tôi chỉ là Tô Uyển mà thôi. Vương Hàn Dịch là công tử của gia tộc Vương, nhưng lại là kẻ mê muội Hạ Băng Thanh. Chắc chắn là biết chuyện Tô Uyển làm Hạ Băng Thanh bị thương nên đến báo thù. Đối mặt với đám vệ sĩ đang nhìn mình chằm chằm, Hạ Tư cũng chẳng có cách nào, chỉ còn cách lôi tên Hạ Vân Tiêu ra. Nếu anh dám động vào Tô Uyển, anh trai tôi sẽ không bỏ qua cho anh đâu. Nhưng Vương Hàn Dịch chỉ cười lạnh một tiếng. Mọi người đều biết hai người họ tình cảm không hòa hợp. 2 năm kết hôn, Hạ Vân Tiêu chưa từng nhìn cô ấy bằng mắt tử tế. Nói rồi, ánh mắt Vương Hàn Dịch lóe lên vẻ hiểm ác. Tô Uyển làm Hạ Băng Thanh bị thương một tay, tôi sẽ khiến cô ta mất luôn cả 2 tay để báo thù. Đúng lúc này, bên ngoài vang lên tiếng phanh xe chói tai. Vương Hàn Dịch cười nhìn ra cửa, nhanh đấy nhỉ, đến rồi sao? Thế nhưng ngay giây sau, tiếng hét thảm thiết của đám vệ sĩ vang lên từ ngoài cửa. Vương Hàn Dịch giật mình, không lẽ người đến không phải là Tô Uyển? Đang suy nghĩ thì tiếng hét ngừng lại. Sau đó chỉ còn lại âm thanh của giày cao gót lộc cộc trên sàn. Bóng dáng yêu kiều chậm rãi bước vào phòng dưới ánh trăng. Chiếc váy đen bay phấp phới theo từng bước đi. Vương Hàn Dịch nhìn chằm chằm người phụ nữ đẹp đến lạ đó, là Tô Uyển, là Tô Uyển. Hạ Tư vừa thấy, liền hoảng hốt hét lớn, chị mau đi đi, đừng lo cho tôi, bọn họ không dám làm gì tôi đâu. Vương Hàn Dịch hoàn hồn, lập tức ra lệnh cho vệ sĩ bịt miệng Hạ Tư lại. Nhưng ngay khi hắn vừa nói xong, một làn gió lạnh ập đến. Vương Hàn Dịch chỉ kịp thấy một bóng đen lướt qua mắt mình. Tiếp đó, hai vệ sĩ ngã gục xuống. Hắn hoảng sợ chạy ra cửa gọi người, nhưng Tô Uyển chỉ cười, nhẹ nhàng phất tay. Nếu anh định gọi đám người bên ngoài, tôi khuyên anh đừng phí công. Vương Hàn Dịch khựng lại, ngạc nhiên nhìn người phụ nữ 20 vệ sĩ chuyên nghiệp. Bị một mình cô ta hạ gục hết. Đôi mắt của Tô Uyển lúc này tràn đầy sát khí. Người của tôi mà anh cũng dám động vào, không biết sống chết. Vương Hàn Dịch bị ánh mắt đó làm Vương Hàn Dịch bị ánh mắt của tôi làm cho sợ hãi. Nhưng nghĩ đến nữ thần của mình, hắn vẫn cố gắng lấy hết can đảm. Cô đã làm mặt vào tay của Hạ Băng Thanh bị thương, bây giờ hãy tự hủy dung nhan của mình rồi tự phế đôi tay. Tôi sẽ thả hai người đi. Hạ Tư lập tức kéo tay tôi lại, chị đi thôi, đừng để ý đến hắn. Tôi chỉ xoay nhẹ. Đã đến đây rồi, đi ngay chẳng phải mất vui sao? Vừa dứt lời, cây gậy trong tay tôi bay ra, đập thẳng vào mặt Vương Hàn Dịch. Trong tích tắc, hắn hoa mắt, đau đớn vô cùng, cơn đau khiến toàn thân hắn run rẩy. Tôi bước đến, ngồi xuống ghế sofa trước mặt hắn. Đôi tay này của tôi, anh còn muốn phế? Vương Hàn Dịch run rẩy trước ánh mắt sát khí của tôi. Không, không muốn nữa. Tôi mỉm cười hài lòng. Vậy người của tôi, anh còn dám? Hắn lắc đầu, mặt đầy máu. Không dám nữa, không bao giờ. Tôi gật đầu, quay sang nhìn Hạ Tư đã giữ người. Em ra ngoài trước đợi tôi. Hạ Tư ngập ngừng nhìn tôi, cuối cùng đành gật đầu và rời đi. Vừa bước ra ngoài, Hạ Tư nghe thấy tiếng hét thảm thiết của Vương Hàn Dịch. Hạ Tư hoảng sợ không ít, định quay lại xem chuyện gì xảy ra. Nhưng ngay lúc đó, tôi đã bước ra khỏi cửa. Hạ Tư vội vàng chạy tới nắm tay tôi. Chị không giết hắn chứ? Nhìn vào ánh mắt lo lắng của Hạ Tư, tôi cười nhạt, không, hắn không xứng đáng. Khi cả hai rời khỏi biệt thự, hai chiếc xe từ xa chạy tới. Hạ Tư hơi hoảng nhưng tôi thì bình thản. Hạ Vân từ xe bước xuống, ánh mắt hướng về phía tôi. Cô làm gì ở đây? Ánh mắt anh lướt qua biệt thự phía sau, nơi hai vệ sĩ nằm bất tỉnh. Trong lòng anh thoáng chút ngạc nhiên. Chuyện này là do cô làm sao? Tôi chỉ mỉm cười, quay sang nhìn Hạ Tư. Anh ấy trong lòng có chút chấn động. Chuyện này lại là do tôi làm sao? Tôi chỉ cười nhạt, liếc nhìn sang Hạ Tư. Có người gọi điện cho tôi, nói nếu tôi không đến,
thì chờ thu dọn xác của Hạ Tư. Vừa dứt lời, người trên chiếc Bentley màu bạc cũng bước xuống, là anh trai của Vương Hàn Dịch, Vương Minh Huyền. Thật xin lỗi đã khiến Hạ tiểu thư và cô Tô kinh sợ. Anh ta lạnh lùng ra lệnh cho trợ lý bên cạnh. Đi gọi tên vô dụng kia ra đây cho tôi. Trợ lý lập tức đáp lại. Trợ lý của Vương Minh Huyền lập tức đáp lại, vội vã chạy vào biệt thự. Rất nhanh hắn lại chạy ra. Đại thiếu gia, nhị thiếu gia bị chém đứt ngón út tay trái, hiện đã bất tỉnh. Vương Minh Huyền biến sắc, nhìn tôi với ánh mắt không thể tin nổi. Chính cô làm sao? Tôi ngạo nghễ đáp lại. Đúng vậy, tôi làm. Cắt đứt một ngón tay của hắn đã là nương tay rồi. Vương Minh Huyền siết chặt nắm đấm, nhìn tôi chằm chằm. Trong giới thượng lưu đồn rằng vợ nhỏ của Hạ Vân là một con cừu ngoan ngoãn, mềm yếu đến mức ai cũng bắt nạt được, ai cũng có thể ức hiếp. Nhưng bây giờ là sao đây? Phu nhân Hạ, cô hơi quá đáng rồi. Tôi thản nhiên ngắt lời. Xin gọi tôi là Tô tiểu thư. Tôi và người nào đó hiện không còn liên quan. Hạ Vân nghe vậy, nghiến chặt răng. Người phụ nữ này thực sự muốn cắt đứt với anh sao? Hạ Tư nhìn anh trai với vẻ khó hiểu. Chẳng phải chính anh ép tôi ly hôn sao? Sao giờ lại như bị tôi bỏ rơi vậy? Tôi lạnh lùng liếc Hạ Vân một cái. Không muốn dây dưa thêm. Vương tiên sinh, nếu muốn báo thù cho em trai, tôi luôn sẵn sàng đợi. Lời khuyên chân thành. Tốt nhất là mang thêm người. Nói xong, tôi quay người bước lên chiếc siêu xe đỏ. Chiếc xe lao đi như tên bắn. Hạ Vân nhìn theo bóng dáng tôi rời đi. Đôi mắt đen như mực, dần bao phủ bởi bóng tối. Vương Minh Huyền lòng sinh hứng thú. Không chỉ cắt đứt ngón tay em trai tôi, còn dễ dàng hạ gục đám vệ sĩ. Vợ cũ của Hạ Vân thật khiến người khác phải kinh ngạc. Hạ Tư nghe vậy, vội vàng giang tay chắn trước mặt. Xin đừng động đến chị dâu tôi, họ và anh trai tôi còn chưa chính thức ly hôn. Vương Minh Huyền chỉ nhếch môi cười nhạt, đợi họ chính thức ly hôn, tôi sẽ theo đuổi cô ấy. Ánh mắt Hạ Vân tối sầm lại, giọng nói lạnh lẽo. Ngươi dám? Vương Minh Huyền vốn chỉ đùa giỡn, nhưng thấy phản ứng của Hạ Vân, anh càng hứng thú. Dù sao hai người cũng sắp ly hôn rồi. Ánh mắt Hạ Vân đầy vẻ cảnh cáo. Cứ thử xem. Dừng lại một chút, anh lại cảnh báo, quản cho kỹ em trai. Nếu còn lần sau, tôi sẽ không chỉ lấy một ngón tay. Nói xong, anh kéo Hạ Tư lên xe rời đi. Trên đường, Hạ Tư liên tục nói về chuyện của tôi. Anh, hay là anh suy nghĩ lại chuyện ly hôn đi. Chị dâu thực sự là một cô gái tốt. Bây giờ chị ấy đã khôi phục ký ức, có tiền, có sắc, có dáng, võ nghệ cũng lợi hại. Hạ Vân nghe vậy có chút kinh ngạc. Tôi đã khôi phục ký ức, thảo nào lại thay đổi đến vậy? Anh đột nhiên cảm thấy tò mò. 2 năm mất trí nhớ, dịu dàng, ngoan ngoãn, nhưng bây giờ lại kiêu ngạo, lạnh lùng. Rốt cuộc đâu mới là con người thật của tôi? Phía bên kia, tôi trở về khách sạn, vừa bước vào phòng, Lạc Mạn kích động ôm lấy chiếc laptop. Tôi đã tra ra rồi, người muốn giết chị 2 năm trước là từ nhà họ Tô ở Kim Thành. Mặt tôi tối sầm lại, hóa ra là bọn họ. Tôi vốn là người thừa kế chính thức của nhà họ Tô, nhưng vì bị thương và mất trí nhớ 2 năm trước, tôi đã mất liên lạc với gia đình họ Tô suốt 2 năm. Cha mẹ tôi qua đời sớm, từ nhỏ tôi đã được ông nội nuôi dạy như người thừa kế. Nếu tôi chết, quyền thừa kế sẽ rơi vào tay chị thứ hai. Nghĩ đến đây, mọi chuyện đã sáng tỏ. Tôi định gọi điện cho ông nội, thì thấy trên màn hình máy tính bật lên một tin tức. Đệ nhất tiểu thư Kim Thành, Tô Mạn và đại thiếu gia nhà họ Giang sắp kết hôn. Lễ cưới đã được ấn định. Bên dưới tiêu đề là ảnh cưới của Tô Mạn và Giang Mặc Đình. Tôi sững sờ nhìn tấm ảnh này. Hai người đó, một là em họ tôi, một là vị hôn phu mà tôi đã đính ước 5 năm trước. Bọn họ lại sắp kết hôn, là coi tôi đã chết sao? Tôi lập tức tra lại thông tin về những chuyện đã xảy ra trong 2 năm qua ở nhà họ Tô. Cuối cùng phát hiện 2 sự kiện quan trọng. Thứ nhất, nhà họ Tô đã công bố cái chết của tôi 2 năm trước. Không chỉ vậy, họ còn tổ chức lễ tang cho tôi. Chuyện thứ hai là ông nội nhà họ Tô vì nghe tin tôi đã chết, quá đau buồn mà đột quỵ liệt giường. Ông nội là người duy nhất trong nhà họ Tô biết tôi thực sự là ai, trừ khi ông tận mắt thấy thi thể của tôi. Nếu không, ông sẽ không tin rằng tôi đã chết. Thêm vào đó, tin đồn nói rằng 2 năm trước tôi bị truy rơi xuống vực sâu. Nhà họ Tô đáng lẽ không biết chuyện này, trừ khi chính họ là kẻ chủ mưu. Lạc Mạn bước đến tủ rượu, rót cho tôi một ly vang đỏ. Lần này tôi mang theo không ít người, đủ để san bằng nhà họ Tô. Tôi lạnh lùng liếc nhìn anh ta. Đừng xen vào chuyện của Lạc Mạn ngồi xuống ghế sofa, ngạc nhiên, sao vậy cô không định trả thù à? Tôi nhấp một ngụm vang đỏ, nụ cười hiện lên đầy vẻ tà mị. Tôi là người nhân từ. Thu dọn đi, ngày mai tôi sẽ về Kim Thành. Tôi đến Kim Thành, lợi dụng bóng đêm, tôi lẻn vào biệt thự nhà họ Tô. Trong quốc gia này có 6 gia tộc trăm năm, phía Bắc Kinh Đô là 3 nhà Hoàng, Vương, Lâm, trong đó họ Hạ mạnh nhất. Phía Nam Kim Thành là 3 nhà Mộ, Tô, Giang. Hiện nay, nhà họ Tô là mạnh nhất. Bên ngoài biệt thự nhà họ Tô, tôi đỗ xe đối diện cổng sau, một mình leo tường lèn vào. Tôi men theo lối đến khu nhà riêng nơi ông nội tôi ở. Tìm kiếm một vòng nhưng không thấy ông đâu, chẳng lẽ đã bị nhị thúc đưa đi viện dưỡng lão?
Nghĩ vậy, tôi định rời đi, nhưng khi xuống lầu, lại bất cẩn đánh động bảo vệ. Tôi hoảng loạn chạy lên tầng 3. Vội chọn một phòng khách để trốn, định nhảy từ ban công xuống. Nhưng vừa vào phòng, một luồng gió mạnh lao về phía tôi. Tôi quay đầu lại, thấy Hạ Vân xuất hiện trước mặt. Thấy tôi, anh ta lập tức dừng lại. Sao cô lại ở đây? Lúc này, bên ngoài vang lên tiếng bước chân gấp gáp. Tôi không kịp giải thích. Vừa nhìn thấy tôi, anh ta lập tức giữ người. Sao cô lại ở đây? Bên ngoài đột nhiên vang lên tiếng bước chân dồn dập. Tôi không kịp giải thích, lập tức nép vào phòng tắm. Cánh cửa phòng tắm vừa khép lại, thì cửa phòng khách bị gõ mạnh. Có người bước vào, hỏi Hạ Vân có thấy người khả nghi nào không. Nghe anh ta nói không thấy, tôi thở phào nhẹ nhõm. Xem ra anh ta còn chút lương tâm, không bắn đứng tôi. Khi bảo vệ rời đi, ngoài cửa vang lên giọng lạnh lùng của Hạ Vân. Sao cô lại ở đây? Tôi nhíu mày, cười nhạt. Câu này phải là tôi hỏi anh. Sao anh lại ở nhà tôi? Hạ Vân ngẩn ra. Cô là người nhà họ Tô. Không phải thì còn ai khác. Tôi thấy trên bàn có ly trà, liền nhấp. Ánh mắt của Hạ Vân trở nên khó đoán. Nhà họ Tô hình như không có ai. Tôi không muốn giải thích thêm. Có hay không, sau này anh sẽ biết. Tôi tiến về phía cửa sổ để kiểm tra tình hình bên ngoài, nhưng vừa bước được 2 bước, tôi cảm thấy Hạ Vân tưởng tôi bị thương, vội vàng lao tới đỡ. Nhưng lại thấy gương mặt đỏ ửng của sao tôi lại nóng thế này. Đột nhiên Hạ Vân nhớ đến ly trà mà tôi vừa uống. Chết tiệt, có người bỏ thứ gì đó vào trà. Ngay sau đó, đôi môi nóng rực của tôi áp lên cổ họng anh ta, một cơn sóng nhiệt bùng lên, giống hệt như 5 năm trước. Tôi như rơi vào một cơn ác mộng, một lần nữa quay lại 5 năm trước. Đêm đó, ác mộng khủng khiếp, tôi đang ở Nam Phi làm công tác nhân đạo, bị khủng bố tấn công bệnh viện. Tôi bị bắt, tôi bị bịt mắt. Dù tôi có cầu xin thế nào, người đàn ông đó cũng không buông tha tôi. Giữa đêm khuya, tôi mở mắt thấy Hạ Vân nằm bên cạnh tôi. Ký ức về chuyện xảy ra tối qua dần trở nên rõ ràng. Tôi cuối cùng đã dùng tên đàn ông này làm giải dược, mặt tôi lập tức đỏ bừng đến tận cổ. Kết hôn 2 năm, Hạ Vân luôn tránh tôi như rắn rết, thậm chí còn không thèm chạm vào tay tôi. Vậy mà giờ đây, sắp ly hôn lại cùng nhau ngủ chung giường. Tôi nghiến răng, lườm tên đàn ông đáng ghét trên giường, nhưng cuối cùng cũng nén lại cơn giận trong lòng. Nhân lúc trời chưa sáng, tôi lén trèo cửa sổ bỏ đi. Khi Hạ Vân tỉnh lại, bên cạnh đã không còn ai. Nếu không phải vì dấu hôn trên cổ, anh ta còn không chắc chắn tối qua thật sự đã xảy ra chuyện gì. Đêm qua anh ta đến tìm Tô Nhân để bàn chuyện, người giúp việc vô ý làm đổ trà lên người anh ta, nên anh ta vào phòng khách thay đồ. Sau đó, người giúp việc mang đến một bình trà nóng. Nghĩ đến bình trà đã bị bỏ thuốc, ánh mắt Hạ Vân lóe lên tia tức giận. Chuyện này, nhà họ Tô sẽ phải trả giá. Anh ta nén giận trong lòng, gọi điện bảo Triệu Húc đến đón. Khi lên xe, Triệu Húc ngồi ghế phụ, đưa cho anh ta một tập tài liệu. Như ngài yêu cầu, tôi đã điều tra về Ram Anh, nhưng không thấy mối liên hệ nào với tôi. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Tiểu thư. Hạ Vân nhận lấy tài liệu, sắc mặt âm trầm. Quan hệ giữa Tô Uyển Linh và Ram Anh chắc chắn không đơn giản. Nếu không với thân phận của anh ta, sao Ram Anh lại kính trọng cô đến vậy? Nhớ lại đêm qua, đầu Hạ Vân đau nhói, trí nhớ dần trở nên mờ nhạt. Anh ta chỉ nhớ mình và Tô Uyển Linh đều bị trúng thuốc, còn chuyện xảy ra sau đó, anh ta không rõ. Có lẽ sau khi phát hiện mình trúng thuốc, Tô Uyển Linh đã cố gắng rời đi. Sắc mặt Hạ Vân tối sầm lại, lập tức lấy toàn bộ camera giám sát nhà họ Tô đêm qua cho tôi. Nói xong, anh ta cầm điện thoại gọi cho Tô Uyển Linh. Giọng bên kia điện thoại vang lên yếu ớt, còn ngái ngủ. Xin lỗi, ai vậy? Giọng Ram Anh vọng lại bên cạnh. Uyển Linh, ai gọi vậy? Nắm chặt điện thoại, Hạ Vân giận sôi gan. Ram Anh đang ở bên cô, chẳng lẽ họ đã ở bên nhau đêm qua? Tô Uyển Linh nghe ra giọng Hạ Vân, nghiến răng chửi một câu. Đồ khốn cút đi. Dứt lời, điện thoại lập tức bị cúp máy. Hạ Vân gọi lại, nhưng không thể kết nối. Trong khách sạn, Ram Anh cười khẩy nhìn tôi. Là chồng cũ của cô à? Tôi lườm anh ta một cái, không trả lời. Chuyện tôi nhờ anh điều tra sao rồi? Đã có kết quả. Ông cụ Tô hiện đang ở viện dưỡng lão ngoại ô. Tôi gật đầu, đi thay đồ rồi. Khi đến nơi, tôi mới phát hiện cửa phòng bệnh của ông có bảo vệ. Tôi lợi dụng lúc không ai chú ý, lén lút vào văn phòng bác sĩ. Mặc áo blue trắng, đeo khẩu trang dạng bác sĩ bước ra, nhưng lại bị bảo vệ chặn lại. Đại tiểu thư đang ở trong, cô đợi một chút. Bên trong phòng bệnh, Tô Mạn nắm lấy bàn tay ông nội Tô Hoài Hải, bắt ông điều chỉ vào giấy tờ. Có tài liệu này rồi, tôi sẽ trở thành người thừa kế. Tô Mạn nhìn ông cụ nằm trên giường, cười lạnh lùng. Hồi đó sau khi bác cả qua đời, ông đã nên chọn cha tôi làm người thừa kế, nhưng ông quá thiên vị,
luôn đứng về phía bác cả và dạy cho Tô Uyển Linh làm người thừa kế đầu tiên. Nhưng kết quả thì sao? Cô ta cũng chết dưới tay chúng tôi. Ông yên tâm đi, ông nội. Chúng tôi sẽ khiến nhà họ Tô ngày chỉ tiếc là ông không còn cơ hội nhìn thấy. Vệ sĩ đứng ngoài cửa nghe thấy, khẽ cúi đầu, đôi mắt lạnh lùng đầy sát khí rõ ràng. Cơn đột quỵ của ông nội có liên quan đến chẳng bao lâu sau, Tô Mạn rời khỏi phòng bệnh, vừa đi vừa gọi điện thoại. Váy cưới đã đến, tôi sẽ qua ngay. Tôi nhìn theo bóng lưng của Tô Mạn, ánh mắt lạnh lùng, đầy sát ý. 3 ngày nữa là đám cưới của tôi, phải chuẩn bị một món quà thật lớn. Sau khi Tô Mạn rời đi, tôi lén bước vào phòng bệnh. Ông nội nằm trên giường, gầy gò đến cả người như ngọn đèn dầu sắp tắt. Mắt ông nhắm nghiền, hơi thở yếu ớt. Tôi vội vã bắt mạch cho ông nội. Cuối cùng cũng xác định được nghi ngờ trong lòng. Ông nội không phải bị đột quỵ, mà là tôi phải tìm cách cứu ông nội ra ngoài. Tôi lấy ra một lọ thuốc nhỏ từ túi, đổ 2 viên vào miệng ông nội. Để tránh bị phát hiện, tôi tạm thời rời khỏi bệnh viện. Tôi gọi điện cho Ram Anh, cùng nhau bàn kế hoạch giải cứu ông nội. Khi mọi thứ đã được sắp xếp ổn thỏa, tôi quay lại bệnh viện, nhưng phát hiện ra các vệ sĩ canh giữ bên ngoài đều bị đánh ngất. Và ông nội, người đáng lẽ nằm trong phòng bệnh, đã biến mất. Tôi hoảng loạn. Tôi mới rời đi hơn 1 tiếng. Làm sao ông nội có thể mất tích? Đúng lúc đó, điện thoại đổ chuông. Tôi mở ra xem, lập tức hít một hơi lạnh. Đó là ảnh của ông nội bị bắt giữ. Mắt tôi ánh lên sát khí, lập tức gọi lại số đó. Ông nội tôi đâu? Đầu dây bên kia vang lên một giọng quen thuộc. Tiểu thư Tô, chủ nhân nhắn tôi báo muốn cứu ông nội của cô thì đến khu biệt thự Vân Đàm ngay. Nói xong, cuộc gọi bị cúp. Khi tôi đến biệt thự Vân Đàm, Hạ Vân đang xem bảng giao dịch hôm nay. Tôi lao thẳng tới trước mặt ông nội tôi đâu? Hạ Vân khẽ cười, gập máy tính lại. Cô vậy tôi nên gọi cô là Tô Uyển Linh, hay là đại tiểu thư đã chết 2 năm trước của nhà họ Tô? Tôi không nói gì, chỉ trừng mắt nhìn anh ta. Tô Mật là tên thật của tôi, còn Uyển Linh chỉ là biệt danh. Vì muốn che giấu thân phận, tôi đã luôn dùng tên Tô Uyển Linh. Tôi lạnh lùng nhìn Hạ Vân. Đúng, tôi là Tô Mật. Thì sao? Hạ Vân nhìn tôi, ánh mắt đã khôi phục trí nhớ từ khi nào? Tôi nhếch môi cười lạnh. Từ ngày anh đi tìm A Thất của anh, để tôi ngã vào bàn, không thèm quan tâm. Nói đúng ra, tôi còn phải cảm ơn anh bị em đẩy ngã, va vào góc bàn, không quan tâm đến tôi. Nói thật ra, tôi còn phải cảm ơn anh, chính sự tuyệt tình của anh đã giúp tôi khôi phục trí nhớ. Hạ Vân nghe vậy, im lặng rất lâu, cuối cùng mới mở miệng. Đêm qua, em rời đi lúc nào? Anh không nhắc thì không sao, nhắc đến, tôi lại tức giận. Vừa định lên tiếng mắng anh, Hạ Vân đột nhiên tiến lên trước. Sáng nay tôi gọi điện cho em. Tại sao Ram Anh lại ở bên em? Đừng nói với tôi là đêm qua em ở cùng anh ta. Sắc mặt tôi càng khó coi hơn. Hóa ra anh không muốn thừa nhận chuyện đêm qua. Khóe môi tôi nhếch lên, tự giễu nói, đúng, tôi đã ở cùng anh ta cả đêm. Hạ Vân siết chặt nắm đấm. Đêm qua em cũng trúng thuốc. Nếu là ở cùng Ram Anh. Nghĩ đến đây, Hạ Vân như phát điên. Tô Uyển Linh, em thật không biết. Tôi lạnh lùng nhìn anh. Đúng, tôi không biết xấu hổ. Nếu không, tôi đã không sống như kẻ bám đuôi, quay quanh anh suốt 2 năm qua. Nghĩ đến những tháng ngày uất ức 2 năm qua, tôi chỉ thấy ngột ngạt. Tôi chưa bao giờ chịu đựng sự nhục nhã này. Hạ Vân nhìn tôi, mắt nheo lại, bất ngờ túm lấy tay tôi, kéo lên lầu. Tôi vùng vẫy muốn thoát ra, nhưng bất ngờ bị trượt chân, ngã mạnh xuống. Hạ Vân không kịp đỡ, anh chỉ có thể trơ mắt nhìn đầu của tôi đập mạnh vào mép cầu thang. Hoảng hốt, Hạ Vân vội lao tới, bế tôi lên. Đừng chạm vào tôi ôm lấy vết thương trên trán, yếu ớt tựa vào vai anh, cố gắng vùng vẫy. Hạ Vân cuống cuồng bế tôi chạy thẳng lên phòng Triệu Dương, gọi bác sĩ ngay. Rất nhanh, bác sĩ dần tới. Vết thương được khâu lại, cuối cùng cũng cầm máu. Tôi gần như kiệt sức sau đêm dài. Hôm nay lại thêm một trận hỗn loạn, đến mức thiếp đi không cưỡng lại được. Hạ Vân đứng bên cạnh giường, cảm xúc dần dần bình tĩnh lại. Tại sao anh lại mất kiểm soát như vậy? Dù không muốn thừa nhận, nhưng anh thực sự đang ghen. Đêm qua, cả hai đều trúng thuốc. Tôi không nhớ rõ mọi chuyện. Lúc đó giữ em bên cạnh anh chẳng phải là lựa chọn tốt nhất sao? Vậy mà em lại thà đi tìm Lạc Mạn còn hơn ở lại với anh. Điều này khiến anh phát cuồng. Đúng lúc đó, Triệu Dương từ ngoài bước vào. Hạ ra, nhà họ Tô gửi tới một người hầu, nói rằng chính cô ta đã bỏ thuốc vào trà của ngày tối qua. Hạ Vân bật cười lạnh lẽo, rõ ràng muốn dùng người chết thay để lấp liếm mọi chuyện. Cứ giữ lại, đừng làm kinh động, bảo mọi người tiếp tục điều tra. Tôi tỉnh dậy thì trời đã tối. Theo phản xạ, tôi định giơ tay chạm vào trán, nhưng tay lại bị một bàn tay lạnh nắm lấy. Vết thương vừa được băng lại. Đừng chạm vào. Tôi nhìn khuôn mặt của Hạ Vân, muốn chửi thẳng mặt. Rốt cuộc tôi đắc tội gì với anh phải đối xử với tôi như thế nào? Hạ Vân ngồi bên cạnh giường, không nói gì. Tôi giơ tay lên, chúng ta đã ly hôn rồi. Ly hôn rồi, anh hiểu không? Đã là chồng cũ thì hãy có dáng vẻ của chồng cũ. Lại là chồng cũ,
Chỉ cần nghe hai từ đó, Hạ Vân liền nổi giận. Chẳng phải trước đây em yêu anh làm sao, sao vừa lấy lại trí nhớ, lại lạnh nhạt như vậy. Hạ Vân siết chặt tay tôi. Chúng ta vẫn đang trong thời gian chờ ly hôn, anh có thể rút đơn ly hôn bất cứ lúc nào. Tôi nghe xong liền tức điên. Đừng có lật lọng như vậy, anh nói muốn ly hôn, tôi đã đồng ý, giờ lại muốn quay đầu. Anh coi tôi là gì hả? Hạ Vân nhìn chằm chằm vào tôi, mắt lạnh lẽo và kiên quyết chọc giận anh. Anh sẽ làm ra chuyện mà em không ngờ. Đừng quên, ông nội em vẫn đang trong tay anh. Tôi chụp lấy cổ áo anh. Anh dám động đến ông nội tôi sẽ không tha cho anh đâu. Ngay lúc đó, tôi đột nhiên ôm đầu đau đớn. Vì quá kích động, cơn đau đầu lại ập đến. Hạ Vân vội giữ lấy vai tôi. Ông nội em đã được đưa về thủ đô rồi, sẽ được chăm sóc và điều trị tốt nhất. Em không cần lo lắng. Lần này tôi rời khỏi thủ đô, rất có thể sẽ không bao giờ quay lại. Muốn giữ tôi lại, đây là cách đơn giản và trực tiếp nhất. Tôi siết chặt nắm tay. Hạ Vân, rốt cuộc anh muốn gì? Khóe môi anh ta nhếch lên một nụ cười tà mị. Anh đột nhiên không muốn ly hôn nữa. Tôi ngẩn ra. Không muốn ly hôn là sao? Tôi trừng mắt nhìn Hạ Vân. Không ly hôn, vậy Bạch Nguyệt Quang của anh thì sao? Hay anh muốn tay trái ôm em, tay phải ôm cô ấy? Trong nhà cờ đỏ không á, ngoài đường cờ hoa phấp phới. Gương mặt Hạ Vân tối sầm lại. Em đang nói nhảm gì vậy? Tin tức lần trước sai rồi, không tìm thấy A Khởi. Nụ cười trên mặt tôi cứng lại. Thảo nào anh đột nhiên muốn không ly hôn? Hóa ra là vì không tìm được Bạch Nguyệt Quang. Tôi lạnh lùng nhìn anh. Tôi không phải là con chó ngoan anh gọi đến thì đến, cũng không phải là người thay thế cho Bạch Nguyệt. Hạ Vân nhíu mày. Anh chưa bao giờ coi em là người thay thế của ai. Tôi cười lạnh, ánh mắt đầy xa cách. Dù sao tôi cũng không muốn tiếp tục với anh. Hạ Vân chỉ nhìn tôi, ánh mắt bình thản. Tôi không biết nói gì thêm, trong lòng tôi dâng lên một cảm giác bực bội không thể diễn tả. Thấy tôi im lặng, Hạ Vân tiếp tục. Anh là người không có nhiều kiên nhẫn. Nếu muốn ông nội em được thì tốt nhất đừng chống lại anh. Ánh mắt tôi như muốn phun lửa. Được, anh giỏi, không ly hôn thì không ly hôn, xem ai sợ ai. Hạ Vân liếc nhìn tôi. Đói không muốn ăn gì không? Không đói, tôi muốn nghỉ ngơi. Tôi giận dỗi nằm xuống giường. Hạ Vân xoay người bước ra ngoài. Vừa xuống lầu, tiếng chuông điện thoại trên bàn trà hình hiển thị tên người gọi. Lạc Mạn. A Vãn, tôi đến viện dưỡng lão rồi, sao không thấy em ở đây? Em đâu rồi? Giọng nói trầm thấp của Hạ Vân vang lên. Vãn Vãn đang ở đây, với đầu dây bên kia. Lạc Mạn ngẩn ra, ngay lập tức hét lên giận dữ. Đồ khốn, anh đã đưa A Vãn đi đâu? Giọng Hạ Vân vẫn lạnh nhạt. Cô ấy là vợ tôi, tất nhiên là ở bên tôi. Lạc Mạn nổi đoá ngay lập tức. Hạ Vân, anh không biết hai người đã ly hôn rồi, và chính anh là người đòi ly hôn. Vậy thì sao? Chỉ cần chưa có giấy ly hôn chính thức, cô ấy vẫn là vợ tôi. Hạ Vân ngừng lại một chút, giọng sắc lạnh. Lạc Mạn, tôi cảnh cáo anh, tránh xa vợ tôi ra. Nói xong, anh lập tức cúp máy. Lúc này, Triệu Húc bước tới. Hạ thiếu gia, camera của biệt thự họ Tô đã hình ảnh đã được gửi đến điện thoại của anh. Nghe vậy, Hạ Vân vội vàng lấy điện thoại ra. Anh nhanh chóng nhìn thấy hình ảnh từ camera an ninh. Trong đoạn video, tôi rời đi lúc sau đó, lúc 5 giờ 53 phút, một người phụ nữ bí ẩn vào phòng của anh. Cô ta chỉ ở đó 3 phút rồi rời đi. Nhìn đoạn video đó, một cảm giác bất an bùng lên trong lòng anh. Cô ta chỉ ở đó 3 phút rồi rời đi. Nhìn hai đoạn video này, trong mắt Hạ Vân lóe lên một tia sáng. Sáng nay, khi anh tỉnh dậy, là khoảng hơn 6 giờ. Cách lúc tôi rời đi chưa đến 1 tiếng. Vậy nên tối qua, tôi đã ở bên anh. Hạ Vân nhìn lên lầu, trong mắt đầy vẻ hối hận. Tại sao vừa rồi anh lại hiểu lầm? Anh thật chỉ không giải thích gì cả. Triệu Húc đứng cạnh lên tiếng, đã xác định được rồi. Người phụ nữ trong video là Lâm Nhã Lạc, cháu gái của gia chủ họ Tô, Tô Nhân Đức. Là Tô Nhân Đức đưa cô ta vào, cũng là ông ta hạ thuốc trong trà. Còn người giúp việc ông ta gửi đến chỉ là kẻ thế thân. Gương mặt Hạ Vân tối sầm lại. Dừng toàn bộ hợp tác với Tô gia. Mọi doanh nghiệp có liên quan đến Tô gia cũng ngừng luôn. Anh quay sang dặn dò người hầu nấu cháo dưỡng sinh cho Vãn Vãn mang lên. Nhưng chưa nói hết, trên lầu đã vang lên tiếng la hoảng hốt của người hầu. Không xong rồi, tiểu thư tôi nhảy cửa sổ bỏ trốn rồi. Tôi rời khỏi biệt thự riêng của Hạ Vân. Trên đường gặp được Lạc Mạn đang tới đón. Sau khi nghe mọi chuyện, Lạc Mạn tức điên. À Vãn, không chịu nổi thì giết quách hắn đi, dù sao quá bộ cũng coi như độc thân lại. Tôi lắc đầu cười khổ. Đầu anh ấy cứu tôi một mạng, làm vậy không phải đạo. Lạc Mạn bực bội trừng mắt. Tính cách đen tối của cậu thế mà lại nói đạo đức, chẳng phải cậu vẫn thích hắn sao? Không nỡ rời xa. Dù không muốn thừa nhận, nhưng tôi biết Lạc Mạn nói đúng. 2 năm mất trí nhớ, tôi đã yêu Hạ Vân. Sau khi hồi phục trí nhớ, tôi vẫn còn tình cảm với anh ấy. Lạc Mạn nghiêm túc hơn. Tớ phải nhắc cậu, Hạ Vân và chúng ta không cùng một con đường. Tôi đưa tay ngăn cản lời anh ấy.
Không cần nhắc, tớ biết rõ. Chính vì biết rõ, nên tôi nhất định phải ly hôn với anh ta. Sau khi trở lại khách sạn, tôi thay đồ rồi lại ra ngoài. Tối nay tôi rất bực bội, tôi cần phải giải tỏa. Hạ Vân biết khách sạn của tôi. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Liền đến ngày, vừa đến cửa khách sạn, anh đã thấy tôi lên một chiếc Ferrari. Nửa tiếng sau, xe dừng trước một quán bar. Tôi bước vào quán bar, Hạ Vân cũng ngay lập tức theo vào. Để cửa vào, mùi rượu nồng nặc xộc tới, lúc này mới chỉ 3 giờ sáng. Quán bar vẫn đang náo nhiệt, Hạ Vân nhìn quanh nhưng không thấy tôi đâu. Anh đi vào thang máy, xuống tầng hầm thứ 3. Vừa ra khỏi thang máy, tiếng reo hò vang dội, đấu trường quyền Anh hiện ra trước mắt. Hạ Vân bước lên khu VIP của khán đài, nhìn quanh tìm kiếm nhưng vẫn không thấy tôi. Chẳng lẽ anh đoán sai, tôi không có ở đây? Trước mắt tôi là một võ đài quyền Anh khổng lồ. Hạ Vân bước thẳng lên khu khán đài VIP. Ánh mắt anh quét khắp khán đài, nhưng vẫn không thấy bóng dáng tôi đâu. Chẳng lẽ anh đoán sai, tôi không có ở đây sao? Đột nhiên, đám đông ồn ào la hét, cái gì là con gái? Có cô gái nào dám đấu với A Dạo sao? Chờ bị đánh thành thịt băm đi. Hạ Vân nghe thấy lời bàn tán, anh ngẩng đầu nhìn lên. Trên màn hình lớn, một cái tên xuất hiện, Huyền Anh. Hạ Vân mắt sáng rực lên. Cái tên này là huyền thoại trong giới quyền Anh ngầm. Người ta đồn rằng ở châu Âu 2 năm qua, Huyền Anh chưa từng thua một trận nào. Đám đông khi nghe đến cái tên này, lập tức thay đổi thái độ. Họ đồng loạt đặt cược cho Huyền Anh. Rất nhanh, một người phụ nữ đeo mặt nạ từ từ bước ra. Tiếng reo hò càng thêm sôi động. Hạ Vân vừa nhìn đã tức đến phát điên. Là tôi là Su Vãn. Dù đeo mặt nạ, anh vẫn nhận ra tôi qua dáng người. Anh chen qua đám đông, hét lớn, Su Vãn xuống ngay, em biết mình đang làm gì không? Vài giờ trước còn bị thương, bây giờ lại lên đài đánh nhau, không muốn sống nữa à? Nhưng tiếng hò reo quá lớn, anh không thể chen vào. Trận đấu nhanh chóng bắt đầu, tiếng chuông vang lên. Ngay lập tức, Huyền Anh như tia chớp lao về phía A Dạo, tung cú đấm vào mặt hắn. A Dạo cũng không phải tay mơ, nhanh chóng phản đòn. Hạ Vân căng thẳng đến nghẹt thở, chỉ muốn nhảy lên đài ngăn lại. Nhưng đúng lúc đó, Huyền Anh linh hoạt né tránh, nhảy lên không trung và đánh thẳng vào sườn A Dạo. Trận đấu diễn ra rất nhanh, Huyền Anh chiếm thế thượng phong. Một đòn móc, một cú đá xoáy trúng mục tiêu. Cuối cùng, một cú đấm móc mạnh mẽ, A Dạo gục xuống sàn, không thể đứng dậy. Trận đấu kết thúc, A Dạo đẩy đá văng khỏi sàn đấu, ngất xỉu ngay lập tức. Cả khán đài lại bùng nổ tiếng reo hò và hét vang. Mọi người đồng thanh hô vang tên Huyền Anh. Huyền Anh đứng giữa sàn đấu, ánh đèn pha dọi thẳng vào người cô ấy. Màn hình lớn chiếu cận cảnh khuôn mặt của tôi. Hạ Vân nhìn chằm chằm vào khuôn mặt ấy, trái tim anh đau nhói một cách dữ dội. Tại sao ánh mắt của tôi lại trống rỗng như vậy? Như thể tôi đã cách biệt với thế giới này. Từ lúc lên sàn đấu đến giờ, nắm đấm của tôi chưa bao giờ thả lỏng, như thể đang kìm nén một điều gì đó. Vừa bước ra khỏi quán bar, tôi đã thấy Hạ Vân tựa vào xe của mình. Tôi bất ngờ, sao anh ta lại ở đây? Hạ Vân vứt điếu thuốc xuống đất, bước nhanh về phía tôi. Cơ thể tôi lập tức căng cứng. Anh muốn làm gì? Tôi cảnh giác. Câu này phải là tôi hỏi em. Hạ Vân tức giận nắm chặt cổ tay tôi. Em có biết mình vừa làm gì không? Em quên mình còn đang bị thương sao? Khóe môi tôi nhếch lên thành nụ cười lạnh. Nếu anh không nhắc, tôi cũng quên mất. Hạ Vân nghiến răng nghiến lợi, tức giận nghẹn trong lòng, không lên cũng không xuống được. Theo tôi về, đừng quên ông nội em vẫn còn trong tay tôi. Ánh mắt tôi lập tức lạnh như băng, nghiến răng bật ra 3 từ: đồ khốn nạn. Nhưng trước sự uy hiếp đó, tôi vẫn phải miễn cưỡng lên xe. Trên xe, Hạ Vân nhìn tôi, đôi mắt đầy tò mò và dò xét. Em còn bao nhiêu thân phận nữa đây? Tôi mở mắt, mỉm cười. Anh đoán xem. Hạ Vân không hỏi thêm. Khi trở lại biệt thự của Hạ Vân, trời đã gần sáng. Sau khi ăn sáng, anh mở tivi lên. Vừa đúng lúc chương trình phỏng vấn Su Mạn và Giang Mặc Bình phát sóng. Giang thiếu gia có tin đồn rằng anh cưới Su tiểu thư chỉ vì gia tộc, vì muốn giữ lời hứa với nhà họ Su. Thực ra trong lòng anh luôn yêu Su Mật, người đã qua đời. Vừa nghe đến cái tên đó, Giang Mặc Bình nhíu mày. Tôi luôn coi Tô Mật như em gái. Khi xưa đính hôn là do áp lực từ gia đình hai bên. Ban đầu dự định đến lễ đính hôn sẽ hủy bỏ hôn ước, ai ngờ cô ấy lại bạc mệnh như vậy. Tô Man cúi đầu, vẻ mặt như vừa chạm đến ký ức đau buồn. Chị họ thật đáng thương. Giang Mặc Đình nhìn cô vợ sắp cưới với ánh mắt thâm tình. Tôi và Man Man kết hôn không có chút lợi ích thương mại nào. Người tôi yêu từ đầu đến cuối luôn là Man Man. Tôi nhìn bản tin, khẽ nhếch môi cười lạnh. Yêu nhau thật đấy. Xem ra Giang Mặc Đình đã quên cách anh ta từng theo đuổi tôi. Dù tôi chưa bao giờ yêu anh ta, nhưng hai người đã từng đính hôn.
Vậy mà giờ đây lại biến thành như thể tôi theo đuổi anh ta. Tôi không thể nào nuốt trôi được sự sỉ nhục này. Đang suy nghĩ, tôi nghe thấy giọng một người phụ nữ bên ngoài. Tôi là Lâm Nhã Lạc, bạn của Hạ tiên sinh. Làm phiền cô nói với Hạ tiên sinh rằng tôi đang đợi anh ấy dưới lầu. Tôi khẽ nhíu mày. Tôi nhớ rằng em họ của Tô Man cũng tên như vậy. Quay đầu lại, tôi thấy người giúp việc dẫn một cô gái ăn mặc lộng lẫy bước vào. Lâm Nhã Lạc nhìn thấy tôi mặc đồ, khuôn mặt lập tức xa sầm. Cô làm gì ở đây? Tôi mới là vợ tương lai của Hạ Vân. Đây là bằng chứng. Những bức ảnh này tôi chụp đêm trước khi Hạ Vân chưa tỉnh dậy. Có những thứ này, anh ấy không thể không thừa nhận. Tôi liếc qua đống ảnh, mặt khẽ biến sắc. Trong ảnh, Hạ Vân nằm ngủ say. Lâm Nhã Lạc nép vào lòng anh, cười rạng rỡ như hoa nở. Cô ta lúc này cười đắc ý vô cùng. Nhìn cho rõ nhé, tôi sắp trở thành phu nhân Hạ rồi. Còn cô, đồ bị bỏ không xứng xách dép cho tôi. Tôi không nể nang gì cô ta. Sao thật sự là bạn gái của anh ấy? Vậy sao không gọi anh ấy lên đây chứng? Tôi lập tức túm lấy tay cô ta, vặn mạnh. Chỉ nghe thấy một tiếng rắc vang lên. Lâm Nhã Lạc hét lên đau đớn, ôm lấy tay ngã xuống đất. Tôi nhìn xuống người phụ nữ đó, cười nhạo. Cô nghĩ như vậy là có thể trở thành phu nhân Hạ sao? Chỉ cần tôi còn sống, cô đừng hòng mơ tưởng. Đột nhiên, giọng nói của Hạ Vân vang lên từ phía sau. Phu nhân nói rất đúng. Tôi quay đầu lại, thấy ngay Hạ Vân đang mỉm cười bước xuống từ trên lầu. Rõ ràng, những lời tôi nói vừa rồi làm anh ta rất vui. Lâm Nhã Lạc nhìn Hạ Vân với ánh mắt đáng thương, khóc thút thít, cố gắng tìm sự an ủi, nhưng người đàn ông chỉ nheo mắt lại. Không ngờ thời buổi này vẫn có người tự tìm cái chết như vậy. Cô nghĩ tôi không biết những gì cô đã làm sao? Lâm Nhã Lạc lập tức nhận ra tình hình bất lợi. Không phải vậy, tôi chỉ nhớ anh quá nhiều, nên muốn đến gặp anh. Hạ Vân không muốn tốn thời gian với cô ta, lập tức ra lệnh đưa đi. Nhớ ép cô ta khai ra tất cả. Lâm Nhã Lạc vẫn cố gắng vùng vẫy, giải thích, cuối cùng vẫn bị kéo đi một cách vô tình. Tôi nhìn Hạ Vân, cười mỉa mai. Hạ tiên sinh quả thật không biết thương hoa tiếc ngọc, dù sao người ta cũng đã từng bên anh. Hạ Vân lập tức giải thích. Hôm đó em rời đi sớm, cô ta nhân lúc anh chưa lấy chụp những bức ảnh đó, không liên quan gì đến anh. Nghe vậy, tôi cảm thấy thoải mái hơn đôi chút, nhưng ngoài miệng vẫn lạnh lùng, không liên quan đến tôi. Nói xong, tôi quay người đi lên lầu, nhưng vừa nằm xuống giường chưa bao lâu, Hạ Vân đã nằm xuống bên cạnh tôi. Cánh tay anh ta còn vòng qua eo tôi. Tôi lập tức căng thẳng. Anh định làm gì? Người đàn ông nhíu mày, tất nhiên là ngủ. Nhìn vào ánh mắt đầy lửa giận của tôi, anh ta thích thú nói thêm. Nếu em không muốn ngủ, anh có thể cùng em làm chuyện khác, ví dụ như chuyện đêm trước đó. Tôi lập tức mắng anh ta không biết xấu hổ. Đã kết hôn 2 năm, anh thậm chí không chịu giờ lại ngược lại, cứ đeo bám tôi. Người đàn ông không bận tâm bị mắng, anh ta chỉ nghiêm túc nhìn vào mắt tôi. Hôm đó tỉnh lại ở nhà họ Tô, anh không thấy em, lại thêm cảm giác choáng váng. Anh không nhớ rõ chuyện đêm trước, anh cứ nghĩ em bỏ anh đi tìm Lạc Khải. Nhưng anh đã xem lại camera, em rời đi vào sáng sớm. Tôi lập tức ngắt lời anh ta. Đàn ông trưởng thành, mỗi người một nhu cầu. Anh yên tâm, tôi sẽ không bắt anh chịu trách nhiệm. Hạ Vân nhíu mày không hài lòng. Không phải em nên chịu trách nhiệm với anh sao? Tôi trố mắt, khóe môi giật giật. Anh không biết xấu hổ à? Chịu thiệt mà còn đòi tôi chịu trách nhiệm. Nói xong, tôi thở dài. Bao nhiêu tiền đây? Hạ Vân ngỡ ngàng, như bị sét đánh. Người phụ nữ này muốn dùng tiền để giải quyết anh sao? Tôi cố ý nhíu mày, tiếp tục. 5.000, 10.000 hay 20.000? Ngay cả khách sạn đắt nhất ở kinh đô cũng chỉ mười mấy nghìn. Anh đừng tham quá. Hạ Vân tức đến mức trán nổi gân xanh. Nhìn thấy vậy, tôi cảm thấy hả dạ không ít. Không muốn thì thôi, dù sao tôi cũng sẽ không chịu trách nhiệm đâu. Nói xong, tôi xoay người, quay lưng về phía anh ta. Không biết đã bao lâu, tiếng thở của tôi trở nên đều đặn. Hạ Vân nhẹ nhàng buông tay ra. Anh ta cần xác nhận một điều. Người đàn ông cẩn thận vén nhẹ lưng áo tôi lên. Hạ Vân thở dài trong lòng. Mặc dù đêm đó, cảm giác của tôi rất giống người đó cách đây 5 năm, nhưng tôi không phải là người đó. Tôi không có hình xăm trên lưng. Một lát sau, Hạ Vân lại kéo tôi vào lòng. Không sao, không phải thì không phải, chỉ là người con gái trong lòng anh. Đột nhiên trở mình, áp sát vào lòng anh, cọ cọ vài cái. Hạ Vân hít một hơi thật sâu, cố gắng kiềm chế cảm giác dạo dực. Vài phút sau anh nhận ra vô ích, cuối cùng đành cam chịu rời giường, đi vào phòng tắm suối nước lạnh. Vừa bước ra khỏi phòng tắm, bỗng tôi nghe thấy tiếng ồn ào vang lên từ dưới lầu. Hạ Vân bước ra ban công, nhìn xuống, thấy Lạc Khải dẫn theo 2 nhóm vệ sĩ áo đen bao vây trước cửa biệt thự. Hạ Vân đưa A Uyển ra đây ngay. Một gã đàn ông cứ bám theo phụ nữ, không biết xấu hổ. Hạ Vân híp mắt lại. Lạc Khải, tôi không ngại. Uyển Uyển vẫn đang ngủ. Lạc Khải nghe vậy mới để ý thấy anh ta vẫn đang mặc đồ ngủ, nghĩa là họ vừa ngủ cùng nhau. Sự tức giận của Lạc Khải bùng nổ. Đừng tưởng dùng ông nội của cô ấy để trói buộc A Uyển, cô ấy không bao giờ chịu bị uy hiếp. Sắc mặt Hạ Vân tối sầm lại, ánh mắt lạnh lùng đến cực độ.
Lạc Khải thấy vậy, lấy bút và tờ xét ra. Nếu không, nói giá đi, bao nhiêu thì anh mới chịu ly hôn với Hạ Vân? Đờ người ra. Anh ta nhìn mình giống thiếu tiền sao? Sao ai cũng muốn dùng tiền đập vào mặt? À đúng rồi, anh đâu thiếu tiền, vậy tặng anh mỏ kim cương của tôi. Đó là thứ tiền không thể mua được. Hạ Vân, tôi còn chưa nói xong, đừng đi. Nhưng Hạ Vân chẳng thèm đói hoài đến Lạc Khải. Không bao lâu sau, Lạc Khải nhận được cuộc gọi từ anh trai, buộc phải trở về gấp. Không còn cách nào khác, anh ta chỉ kịp nhắn cho A Uyển rằng mình có việc gấp, rồi vội vã ra. Hạ Vân đứng trên ban công, nâng ly rượu, nhìn Lạc Khải hối hả rời đi. Khóe môi anh cong lên. A Uyển, em chỉ cần ở lại đây trong 2 ngày. A Uyển đã yên bình nghỉ ngơi trong biệt thự của Hạ Vân. 2 ngày sau, cuối cùng cũng đến ngày cưới của Giang Mặc Đình và Tô Man. Cả hai đều là người thừa kế tương lai của gia tộc mình. Chuyện tình hoàng tử và công chúa giữa đời thực. Hôn lễ được tổ chức tại khách sạn xa hoa Bích Thúy Sơn Trang. Khách mời toàn là những người thuộc tầng lớp danh gia vọng tộc, không chỉ có giới truyền thông mà còn phát sóng trực tiếp. Đúng 11 giờ sáng, hôn lễ chính thức bắt đầu. Cặp đôi từ 2 đầu thòn đỏ tiến về giữa lễ đường. Họ bước tới trước mặt linh mục, chuẩn bị tuyên thệ. Đột nhiên, cửa lớn của giáo đường bị đẩy mạnh mở ra, mọi ánh mắt lập tức hướng về phía cửa. Một người phụ nữ trong bộ váy đỏ rực đứng ngược sáng, từng bước đi kiêu sa, đầy khí phách tỏa sáng rực rỡ. Mọi người còn chưa kịp đoán đó là ai, thì ánh mắt Tô Man đã trừng lớn. Cô nhìn người phụ nữ đang tiến lại gần mình. Sao có thể là không phải cô ta đã chết 2 năm trước sao? A Uyển khẽ vuốt tóc, mỉm cười tự tin. Lâu rồi không gặp, em họ không nhận ra tôi sao? Rồi cô quay lại đối diện với toàn bộ quan khách. Xin chào mọi người, tôi là Tô gia trưởng tôn Tô Mật. 2 năm trước tôi bị kẻ gian hãm hại bị thương, ai đó còn đồn rằng tôi đã chết. Nhưng giờ tôi quay lại để nói với mọi người thừa kế duy nhất của Tô gia, Tô Mật vẫn còn sống. Phía dưới, Tô Nhân Đức nghiến răng canh két. Nếu Tô Mật không chết, công sức cướp đoạt vị trí thừa kế của ông ta sẽ tàn biến. Ông cố gắng giữ bình tĩnh. Đứng lên, A Uyển, cháu không chết, cháu không biết đâu. Biết tin cháu gặp chuyện, ta đau khổ đến nhường nào. Bây giờ cháu bình an trở lại, thật quá tốt. A Uyển nhìn không ngờ Nhị Thúc lại quan tâm tôi đến vậy. Cháu là cháu gái ruột của ta, sao lại không quan tâm? Nhưng hôm nay là ngày vui của em họ cháu và Mặc Bình, có gì thì về nhà chúng ta nói tiếp. A Uyển gạt phăng tay ông ta, chuyện nhà có thể về nhà nói, nhưng còn chuyện Tô Man tưởng rằng A Uyển đến để cướp Giang Mặc Bình, vội vàng lên tiếng, chị họ, bọn em thật lòng xin chị hãy thành toàn cho chúng em. Tô Nhân Đức cũng xen vào, bọn chúng đến với nhau sau khi có cháu để tình yêu chân thành của chúng, hãy buông bỏ đi. Người thân bên nhà mẹ của Tô Man lập tức đứng lên, chị họ, xin chị hãy thành toàn cho chúng em. Tô Nhân Đức cũng lên tiếng khuyên nhủ, bọn chúng đến với nhau sau khi con qua đời, cháu để tình yêu chân thành của chúng, hãy buông bỏ. Mẹ của Tô Man đột nhiên đứng lên, chỉ thẳng vào mặt A Uyển, sao cô có thể vô ơn đến vậy? 3 năm qua chị họ và Nhị Thúc chăm sóc cô hết lòng, cô không biết cảm ơn thì thôi, còn đến đây phá hoại hôn lễ của Tiểu Man, cô còn có lương tâm không đồ vô ơn. Một đứa sao chổi từ nhỏ đã khắc chết cha mẹ mình, anh trai cũng chết vì cô. Nếu là tôi đã tìm chỗ vắng người mà treo cổ tự tử rồi. A Uyển nhìn đám người họ hàng xung quanh, trong lòng sôi trào. Cô đang định xông lên xé nát miệng bọn họ, thì một giọng nói trầm thấp vang lên phía sau. Người của tôi, khi nào đến lượt các người nói ra nói vào. Hạ Vân Tiêu tiến lại gần, đứng bên cạnh A Uyển, ánh mắt lạnh lùng. Nếu còn nghe thấy ai nói không hay về A Uyển, hậu quả tự gánh chịu. Những người xung quanh lập tức im lặng, không ai dám lên tiếng trước uy thế của Hạ Vân Tiêu. A Uyển liếc xéo Hạ Vân Tiêu nhưng không để ý tới anh ta. Không ai ở đây là không biết đến Hạ Vân Tiêu. Nghe thấy lời anh, cả hội trường lập tức im bặt. A Uyển liếc xéo Hạ Vân Tiêu một cái, không buồn để ý tới anh. Cô quay sang nhìn Tô Man và Giang Mặc Đình. Đừng hiểu lầm, tôi không đến đây để phá hoại chuyện của đã hủy hôn với Giang Mặc Đình, thì những hợp tác giữa hai gia đình cũng không cần tiếp tục nữa. Và số tiền 10 tỷ USD xính lễ, tôi muốn các người hoàn lại trong vòng số tiền 10 tỷ USD mà tôi đã đưa cho nhà họ Giang làm xính lễ, tôi muốn các người hoàn lại trong vòng 1 tuần. Cha của Giang Mặc Đình, Giang Văn Kiệt, nghe về hợp tác giữa nhà họ Tô và nhà họ Giang không có quyền đơn phương hủy bỏ. Ánh mắt ông ta sắc bén nhìn về phía A Uyển. 10 tỷ đó cũng là cụ Tô tự nguyện tặng cho chúng tôi, dựa vào đâu mà đòi lại? A Uyển bình tĩnh, ánh mắt lạnh lùng. Tôi là người thừa kế của nhà họ Tô, nắm giữ 60% cổ phần công ty. Tôi không có quyền hủy bỏ một hợp tác sao? Còn về 10 tỷ đó, vốn là xính lễ của tôi, lúc chuyển khoản đã ghi rõ là xính lễ. Bây giờ hủy hôn, theo tình, theo lý và theo pháp luật. Tô Nhân Đức nắm lấy tay A Uyển, giọng sốt sắng. A Uyển, cháu làm gì? Bây giờ là Tiểu Man gả vào nhà họ Giang, vậy xính lễ đó tất nhiên là của Tiểu Man rồi. A Uyển cười nhạt. Tôi và Tô Man hoàn toàn khác nhau, cô ta không xứng với số xính lễ cao như vậy. Giang Mặc Đình nghe vậy lập tức nổi giận, mắt lóe lên sát khí. A Uyển, đừng quá đáng. Hạ Vân Tiêu bật cười lạnh lùng. Quá đáng là các người ức hiếp người khác. Người thừa kế nhà họ Tô vốn là A Uyển, những tài sản đó thuộc về cô ấy. Giang tiên sinh, có phải vì A Uyển không còn người thân
nên các người nghĩ rằng có thể ức hiếp cô ấy. Giang Văn Kiệt nghe vậy liền đổi giọng, cúi đầu xin lỗi. Chúng tôi không dám, không dám. Xung quanh bắt đầu xì xào bàn tán. Hầu hết mọi người đều đồng ý rằng xin lỗi tình thế thay đổi. Mẹ của Giang Mặc Đình ánh mắt sáng lên, bà ta lập tức nở nụ cười, kéo tay A Uyển. Cô biết con còn giận Mặc Đình. Thật ra thì chuyện hôn nhân này vẫn còn có thể bàn lại. Nghe thấy vậy, Tô Man lập tức hoảng hốt. Mẹ nói vậy là có ý gì? Mẹ Giang nhìn sang Tô Man, giọng lạnh lùng. Con và Mặc Đình còn chưa kết hôn. Bây giờ gọi mẹ chẳng phải quá sớm sao? Nói rồi bà ta nắm lấy tay con trai. Mặc Đình, con với A Uyển mới là trời sinh một đôi. Mau xin lỗi A Uyển đi. Hôm nay hủy đám cưới này đi. Dù rất thích Tô Man, nhưng nếu cô không phải là người thừa kế nhà họ Tô, sức hấp dẫn của cô với Giang Mặc Đình lập tức giảm đi. Suy nghĩ một chút, hắn bước đến trước mặt A Uyển, vẻ mặt đầy hối hận và sâu sắc. Xin lỗi, tôi tưởng rằng thật ra trong lòng tôi luôn có em. Hãy để hôn ước của chúng ta tiếp tục, được không? Tôi nhất định sẽ cho em một lễ cưới còn lớn hơn hôm nay gấp trăm lần. Nói rồi hắn vươn tay định nắm lấy tay A Uyển. Ánh mắt Hạ Vân Tiêu lạnh lùng lóe lên sát khí, lập tức nhấc chân đá thẳng vào bụng Giang Mặc Đình. Hắn bị đẩy ngã mạnh xuống đất, đau đến mức không thể gượng dậy. Hạ Vân Tiêu nắm lấy tay A Uyển. Thứ cặn bã mà cũng dám đụng vào người của tôi. A Uyển bình thản nhìn xuống Giang Mặc Đình. Xin lỗi nhé, Giang tiên sinh, tôi không thích nhặt rác. 10 tỷ US, một tuần nữa chuyển vào tài khoản tôi, thiếu một xu, chúng ta gặp nhau ở tòa. Nói đến đây, cô nhìn sang Tô Nhân Đức, nhị thúc, xử lý xong chuyện ở đây. Mời về Tô ra, chúng ta còn vài việc phải tính. Nói rồi, cô liếc Tô Man một cái để khiêu khích, quay người rời khỏi. Hạ Vân Tiêu nắm tay A Uyển rời khỏi nhà thờ. Vậy là 2 năm trước chuyện em rơi xuống vực có liên quan đến Tô Nhân Đức. Dù sao nếu em chết, quyền thừa kế nhà họ Tô sẽ rơi vào tay nhị phòng của Tô Nhân Đức. Nghĩ đến đây, gương mặt Hạ Vân Tiêu tức khắc phủ một lớp sương lạnh. Đúng lúc này, một chiếc xe Range Rover hầm hố đỗ ngay trước mặt. Cánh cửa bật mở, một người đàn ông với mái tóc ngắn gọn gàng bước xuống. Hạ Vân Tiêu nhìn thấy khuôn mặt quen thuộc, ánh mắt lóe lên chút ngạc nhiên. Chủ tịch của tập đoàn an ninh Bá Tước Mỹ, ông trùm của quân đoàn lính đánh thuê lớn nhất bên đó. Thế nhưng người đàn ông quyền lực đó lại cung kính đứng trước A Uyển. Đại tỷ, đã lâu không gặp. Đại tỷ, đã lâu không gặp. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.